Bữa nay nắng kinh khủng luôn nè, mình đi ngay trưa nữa mà gió nữa, đang ngay mùa thả diều, cái gió quá gió. Ôi gió kìa. Gió ghê thiệt. Đang mùa thả diều luôn anh em, mà mình đi ngay trưa nữa. Tại vì không có thời gian á anh em, lâu lâu mới có ngày rảnh đi test cho anh em. Đi ngay trưa luôn, nãy mình đi là 10 giờ mấy trưa. Giờ chắc đang 11, 12 giờ trưa á. Ồ gió kìa. Hồi nắng kinh khủng anh em, đang mùa thả diều á, đang mùa nắng đó các bạn. Nắng kinh khủng luôn. Ồ gió kìa. Ồ gió quá gió nè. Mình tính đi buổi chiều mà buổi chiều á thì đang mùa thả diều, mà giờ buổi chiều á thì đông người quá, người ta ra người ta thả diều á, đang mùa thả diều nên là phải đi sớm tí. Ồ gió kìa. Quá gió rồi. Này gió quá nên là phải bay thấp á nè, bay cao, gió nó táp quá táp luôn. Tính ra mấy con bò ở đây nó dạng dữ trời, bay hù hù vậy mà nó không sợ gì chứ. Đang bay ngay buổi trưa á, ngay 12, không biết có bị ảnh hưởng tới mọi người ở đây không ta. Tại nãy giờ mới bay có 2 cục pin nè các bạn, cục này là cục pin thứ 2 nè. Ủa nãy giờ nói quá nói không biết có ghi âm được không. Ồ gió kìa. Gió quá gió. Mình đứng gió được luôn rồi anh em. Ê, gió ghê thiệt. Chút xíu nữa lên đọt cây rồi. Gió ghê thiệt chứ. Trời ơi, lủi ngay con heo đất luôn bà nội.
ok nha anh em.